Hello, chào quý vị và các bạn thân mến. Trong một cái video clip trước, tôi có chia sẻ về những con ve sầu chui lên từ mặt đất. Nhiều người bạn ở trên YouTube họ góp ý là tại sao không làm một cái món gì đó về con ve sầu non. Thì qua gợi ý đó tôi mới nghĩ ra là sẽ làm vài món ve sầu non để ăn thử coi nó như thế nào. Và cái món này mấy người Mỹ người ta nói là rất là kinh dị, nhưng mà theo tôi nghĩ là người Việt Nam mình với những người châu Á thì cái món này là nó là bình thường thôi. Nhưng mà để trải nghiệm thử cái món ăn này nó như thế nào thì tôi phải nấu, và tôi phải làm một món gì đó để chính tôi ăn thử, rồi mình chia sẻ cho quý vị biết cái món này nó có phải là kinh dị hay không nhé. Giờ mời các bạn theo tôi vào bếp để làm món này. Xin mời. Trước hết mình rửa ve sầu non là vài nước và ngâm trong nước lạnh để cho nó ra hết đất, và mình để cho nó ráo nước. Sau đó mình sẽ luộc sơ ve sầu non trong nước sôi có pha một chút muối, và mình sẽ đem đổ ra rổ và xả qua nước lạnh một lần nữa. Và kết hợp với món ve sầu non này, mình có mua một hộp nhộng tầm để làm ăn chung với cái món ve sầu non. Nhộng tầm này ở chợ Đại Hàng bán, nó đã luộc chín. Mình khui ra và xả trong nước lạnh, và sau đó để cho ráo nước. Ve sầu sau khi làm sạch, cắt bỏ đầu, cánh và chân thì mình sẽ ướp một lớp bột bắp để lát nữa mình chiên giòn. Món ve sầu non chiên giòn chỉ chiên trong khoảng 3 phút là được, và vớt ra chảo để cho ráo dầu. Như vậy món ve sầu non chiên giòn đã xong. Bây giờ tôi sẽ chuẩn bị làm món thứ hai, đó là món ve sầu chiên bơ. Cho một miếng bơ vào chảo và cho nó thấm đều. Sau đó cho một chút tỏi vào phi cho thơm, và bỏ tất cả ve sầu non và ve sầu có cánh cùng với nhộng tầm vào, xào lên trong khoảng vài 3 phút. Món nhộng tầm và ve sầu non chiên bơ đã xong. Bây giờ xếp ra đĩa. Nướng một miếng bánh mì mỏng trên chảo không dính
để ăn với ve sầu non và nhộng tầm. Các món ăn đã chuẩn bị xong và được bày lên trên bàn. Đây là 4 cái cây que xiên, mà trong đó là con ve sầu non, con ve sầu có cánh và con nhộng tầm. Để ăn với cái món này, mình chuẩn bị một trái bơ mà mình nghiền ra, để mình sẽ phết cái bơ này lên trên bánh mì mỏng, ăn kèm với ve sầu non chiên bơ và ve sầu non chiên giòn. Hello, chào quý vị và các bạn thân mến. Món ve sầu non và nhộng tầm mình đã làm xong. Ve sầu non mình lăn bột chiên, còn một ít thì mình chiên bơ, làm hai món khác nhau. Mình có sâu mấy cái con ve sầu non với lại con nhộng tầm thành 4 sâu. Thì cái sâu này là những con ve sầu có cánh, mình lăn bột chiên giòn. Và cái sâu thứ hai là nhộng tầm, mình chiên bơ thôi. Và hai sâu còn lại là ấu trùng ve sầu, mình lăn bột chiên, nó rất là giòn. Ở phía dưới mình lăn bột chiên hai con ve sầu có cánh, để mình ăn thử coi nó khác nhau như thế nào giữa ve sầu có cánh và con ấu trùng ve sầu. Thì mình sẽ ăn với bánh mì loại này, loại mỏng giống như bánh tráng vậy đó. Và mình sẽ ăn kèm với lại trái bơ, mà bơ mình nghiền rồi. Đồng thời để đưa cay thì mình có ngâm rượu dâu tằm. Rượu dâu tằm này mình hái ở ngoài gần cái garage, thì hái về mình ngâm được hơn 1 tháng rồi. Thì mình sẽ nhấm với lại cái món ve sầu này và rượu dâu tằm. Bây giờ mời quý vị và các bạn cùng thử với mình món ve sầu chiên giòn, ve sầu chiên bơ. Cái món ăn mà mọi người nghĩ là rất là kinh dị, nhưng mình thử trải nghiệm ăn coi nó như thế nào. Giờ mình phết lên trên này một lớp trái bơ và cho một ít ve sầu non chiên bơ lên trên này. Giờ mình rót một ít rượu dâu tằm ra cái ly. Cái rượu dâu tằm này uống mình thấy công hiệu là nó dễ ngủ lắm. Thường thường những người khó ngủ là uống cái rượu dâu tằm này rất là dễ ngủ. Bây giờ mình ăn thử nha. Mời quý vị và các bạn. Nó có một cái hương vị thơm thơm của con ve này, vì mình chiên bơ á,
và nó có vị hơi béo của cái trái bơ, và cái độ giòn giòn của bánh mì lúc nãy là mình có nướng qua, thì nó kết hợp lại một cái thức ăn mà mình thấy nó không có gì mà ghê gớm á, như là người ta đồn đại kinh dị, ăn rất là ngon. Ngon không các bạn, rất là ngon. Đó là mình thử cái ấu trùng ve sầu chiên giòn. Và mình thử uống với cái rượu vô tầm này. Rượu vô tầm này rất là ngọt, tại vì trái vô tầm này hái nó chín lắm, nên khi ngâm vô cái rượu vodka 40 độ á, thì nó sẽ giảm xuống, không còn mặn như trước, và nó có mùi thơm của trái dâu và cái ngọt của trái dâu cộng với cái mùi vodka, nó rất là thơm. Mà để ăn, mà để mà cảm nhận á, thì bây giờ mình sẽ ăn không có kèm với trái bơ hay là bánh mì. Mình ăn cái sâu con ve sầu có cánh, mình đã cắt hết cánh rồi, thì mình đã lăn bột, mình ăn thử cái khác biệt giữa ve sầu có cánh và con ấu trùng thế nào. Cái con ve sầu mà có cánh á thì mình chiên giòn rồi, nhưng mà mình ăn á, mình có cái cảm giác cái vỏ ngoài của nó giống như là cái vỏ của con tôm vậy đó. Thì mình ăn cái con ấu trùng ve ha, mà mình chiên bơ ấy, chiên giòn. Cái sâu này là sâu cái sâu này sâu chiên bơ, hai sâu này giống như nhau. Mình ăn thử thôi. Cái con này có ấu trùng. Có một sự khác biệt là cái thịt con ấu trùng này á, nó nhiều hơn cái con ve sầu có cánh, và nó ngon hơn nha, nó giòn hơn, và thịt nó nhiều hơn, và thịt nó ngon hơn cái con ve sầu đã lột xác có cánh rồi. Rất là ngon. Như vậy là món ăn này không phải kinh dị. Còn đây là cái con nhộng tầm. Cái con nhộng tầm thì ở bên Việt Nam chắc các bạn cũng có một số người cũng hay ăn, là nhất là những người dân miền Bắc, dân Hà Nội á, người ta biết ăn cái món này. Tức là khi con tầm nó nhả hết tơ rồi thì nó tạo thành cái kén, rồi nó chung vô cái kén đó, người ta mới lúc mà người ta luộc cái kén để ta lấy tơ, ta quay tơ dệt lụa đó, thì người ta lấy được cái con nhộng này. Con nhộng này là mình mua của chợ Hàn Quốc. Người Hàn Quốc người ta cũng ăn con nhộng này. Nhộng tập này họ đóng hộp rồi họ bán, mình mới mua làm ăn chung với con nhộng ve sầu. Thì mình ăn thử nha. Thì ai đã từng ăn con nhộng mà của con tầm rồi đó thì đã biết nó béo béo, và nó có một cái mùi vị riêng của con nhộng tầm. Mà cái mùi đó
Nếu mà các bạn mà chưa từng ăn bao giờ á, thì các bạn ăn á, các bạn cảm thấy nó khó ăn hơn là con nhộng ve sầu. Con nhộng ve sầu nó không có mùi gì hết á, trong khi con nhộng tầm á là ăn nó có cái mùi riêng của nó, rất là ngon các bạn. Mình nhìn nó thì nó thấy ghê lắm. Người nào mà chưa có ăn lần nào thì chắc không dám ăn đâu, nhưng mà theo tôi á thì cái món này rất là ngon. Bây giờ mình ăn qua cái bánh mì với lại trái bơ nè. Ve sầu này, ve sầu non mình đã cắt cánh rồi, cắt đầu rồi để mình chế biến mà. Mình để đầu rồi chân tay nó rồi lỏng ngỏng quá, nhìn khiếp quá, nên mình cắt đi rồi cho nó gọn để mình chiên mình ăn nó không bị những cái chân cái ngoe nó đâm vô miệng mình. Như vậy là cái món ve sầu non mà mọi người thường nói là món ăn kinh dị, thật ra nó là một món đặc sản. Vì không phải là lúc nào cũng có cái con ve sầu non này để ăn, mà chỉ có 10 năm đúng chu kỳ của nó chui lên một lần, thì lúc đó mình mới có cơ hội mình bắt được một ít để mình ăn. Chứ thật ra một năm á, ve nó chui lên không có nhiều, mà năm nay ve lên chui lên rất là nhiều. Người Mỹ người ta cũng thử ăn giống như mình vậy đó, và họ được quay đưa lên tivi. Video của mình đến đây xin được tạm dừng. Kính chúc quý vị và các bạn luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và bình an. Nếu quý vị thấy hay thì cho mình một like, subscribe và share cho mọi người biết. Cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Xin hẹn quý vị và các bạn ở những video kế tiếp. Bye bye.